ai mới xứng mở miệng chê người khác. Họ bắt tay trên sân nhưng ngoài đời thì xem nhau như đối thủ. Alisa Lehmann, ngôi sao bóng đá Thụy Sĩ, mỉa mai, chỉ có người kém mới lấy ngoại hình để che thành tích. Paige Spiranak, nữ hoàng golf Mỹ, phản pháo, tài năng quan trọng, nhưng nếu không biết thu hút ánh nhìn thì sẽ bị quên ngay thôi. Yulia Efimova, vận động viên bơi lội Nga, cười nhạt, các cô cứ cãi, còn tôi thì có huy chương và hợp đồng tài trợ rồi. Một bên chê khoe sắc, một bên chê nhạt nhòa, một bên ôm giải thưởng. Bạn sẽ chọn đứng phe nào hay ngồi xem họ đấu khẩu tiếp?